Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn cách làm hoành thánh chiên giòn tại nhà. Thì chúng ta sẽ chuẩn bị ở đây là 250g tôm. Tôm sau khi mua về thì các bạn sẽ rửa sạch và mình bóc vỏ hết như thế này. Một chút nữa thì mình sẽ đi băm nhuyễn, hoặc là các bạn cho vào máy các bạn xay cũng được. Và ở đây là chả cá. Chả cá thì các bạn có thể là sử dụng bất kỳ loại chả cá nào. Hôm nay thì mình sử dụng là chả cá thác lác, là 200g. Tiếp theo là khoảng 1 muỗng canh hành tím băm. Rồi đây là gốc hành lá và một ít gốc ngò rí. Và đây là 10g bột năng. Không có bột năng thì các bạn có thể là thay thế bột bắp cũng được nha. Rồi cuối cùng sẽ là các gia vị nêm nếm như là đường, muối, bột ngọt, hạt nêm, dầu mè, tiêu xay. Và đây là 20g dầu ăn. Nếu như mà mình muốn làm cho cái phần nhân nó đúng cái vị của người Hoa luôn, người ta sẽ sử dụng đó là nước mỡ chứ không có sử dụng dầu ăn giống như của mình. Nhưng mà hôm nay thì mình không có mỡ heo cho nên là mình thay thế bằng dầu ăn nha các bạn. Rồi đây là tôm sau khi mình đã băm nhuyễn được như thế này. Còn đây là đầu hành lá và gốc ngò rí mình cũng đã băm nhuyễn. Chuẩn bị một cái tô sạch như thế này, cho hết 250g tôm băm nhuyễn, 200g chả cá. Rồi đây là hành tím băm, gốc hành lá và ngò rí. Tiếp tục cho vào đây 20g dầu ăn, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu xay, nửa muỗng cà phê dầu mè. Rồi cuối cùng là 10g bột năng. Bây giờ trộn đều tất cả những cái nguyên liệu này, có thể mang bao tay và mình trộn cho nó đều cũng được. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong nhân hoành thánh. Sau khi các bạn đã trộn đều xong thì các bạn có thể là dùng muỗng, các bạn quết. Mình quết như thế này để cho nhân á, cái phần nhân này nó sẽ dai hơn. Mình quết khoảng 5 phút đó các bạn. Rồi đây là vỏ hoành thánh, mình cũng tự làm tại nhà luôn. Các bạn cũng có thể xem lại công thức cũ luôn. Đường link mình sẽ cho ở phần chú thích ha các bạn. Nếu như mà các bạn không có thời gian mình làm vỏ hoành thánh tại nhà như thế này thì các bạn có thể là mình tìm mua vỏ hoành thánh ở các chợ, những cái sạp mà người ta bán bún tươi á các bạn, thường thì sẽ có bán những cái vỏ hoành thánh này. Rồi ở đây là một cái chén nước lọc nhỏ để mà mình thoa vỏ bánh, mình tạo kết dính cho vỏ bánh nha. Rồi đối với nhân hoành thánh mà mình sử dụng không hết á, thì các bạn có thể là đậy kín và bảo quản ở ngăn đá tủ lạnh. Khi nào mình ăn thì mình sẽ để ra cho nó rã đông một chút rồi mình quết trở lại rồi mình dùng thôi nha các bạn. Rồi khi dầu đã bắt đầu nóng thì mình sẽ chỉnh về mức lửa trung bình. Bây giờ thì sẽ cho hoành thánh vào chiên. Mình chiên trong nồi để cho hoành thánh nó có thể ngập dầu nha. Các bạn cũng có thể là chiên trong chảo. Nhận thấy mà dầu nóng quá thì các bạn có thể là giảm mức lửa xuống nhỏ hơn nha. Mình sẽ chiên đến khi nào hoành thánh nó vàng giòn thì mình sẽ cho ra ngoài một cái rây. Món này là món khai vị hoặc là mình ăn vặt đó, các bạn cũng rất là ngon, cũng đều rất là phù hợp. Rồi khi hoành thánh đã vàng giòn thì các bạn sẽ cho ra ngoài một cái rây hoặc là giấy thánh dầu nha. Rồi đây là món hoành thánh chiên. Hôm nay mình làm
Mình gói hai kiểu hình thánh ha. Nhìn ở đây giống như một cái túi đựng tiền. Rồi đây một kiểu nữa. Món bánh này á, thì mình ăn nóng thì nó sẽ ngon hơn, nó sẽ giòn hơn. Bây giờ mình sẽ ăn thử xem là bánh nó như thế nào ha các bạn. Rồi mình mời các bạn nha. Cái bột đó các bạn, cái vỏ hành thánh đó mình tự làm á, nó giòn mà nó giòn xốp luôn, rất là ngon. Giờ mình sẽ cắn sâu hơn vào cái phần nhân xem nó như thế nào ha. Rất là ngon luôn các bạn. Đây nè, cái nhân đó mình nêm nếm rất là vừa ăn, đặc biệt rất là thơm luôn. Hành thánh thì giòn, thật sự mình rất là thích cái nhân này. Rồi chúc cho các bạn sẽ có thêm một món khai vị thật là ngon như thế này khi nhà mình có tiệc hoặc là có khách đến chơi. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là comment cho mình biết cảm nhận của các bạn về món ăn của mình ngày hôm nay. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.